Hello, cuộc sống Sài Gòn TV xin chào tất cả các bạn nha. Đây là những hình ảnh về những chú cá coi này. Mình sẽ quay cận cảnh dưới nước luôn các bạn xem nha. Đớp mình mà. Đó. Vô đớp mình luôn. Nước luôn rồi các bạn. Wow. Nước luôn về những cái bạn thấy không? Đó, những coi nước nồi ở dưới nước thôi các bạn. Đó.
quay cận cảnh đó các bạn, các chú cá coi nè, đớp mồi ở dưới nước cho các bạn xem, thấy không, đẹp không?